so go. Annyeonghaseyo, xin chào mọi người và chào mừng mọi người đến với kênh của Ly nha. Thì video hôm nay Ly sẽ hướng dẫn mọi người, không phải hướng dẫn mà đây là một cái video nữa. Mình thấy bây giờ các slam mới hay làm loại slam này để bán, đó là slam DIY. Thì giờ thì mình sẽ thử làm nhá. Đây là cái cục đất sét và mình sẽ vo tròn để tạo thành một cái hình bánh donut ý. Ok, rất là mịn màng luôn. Và mình đục hai cái lỗ. Ta-da! Thì bây giờ tiếp tục đến cái phần kem ở trên mình làm từ cái đất sét màu hồng nhạt ý. Giờ mình đang cố nặn để nói sao nhỉ? Vòng quanh, gắn vòng quanh cái bánh. Mình cứ tiếp tục làm tương tự như vậy thôi. Nó hơi nham nhở và không được đẹp với mọi người. Đây, tiếp tục mình lấy một chút cái slam basic màu trắng và tạo các đường zig zag làm như dạng kem ý. Kem nằm ở lớp trên bánh và rắc thêm một chút xíu cốm vào mà mình mở mãi cái nắp nó không ra luôn ý. Mình đã phải gắn từng tí một cốm vào. Đây là cốm cầu vồng mà mình tự làm nha mọi người. Ta-da! Trông đẹp dã man, xinh quá à. Mọi người nhìn xem cái đất sét mình nặn nó có đẹp không? Nó hơi xấu phần kem nhưng mình thấy như thế cũng là khá là ok rồi đấy. Đây, mình đã chuẩn bị một hũ basic. Trước đó thì mình có lôi ra chơi vài lần nên nó không còn được bóng như ban đầu. Cái này thì nó hơi sticky thôi, chứ không có kéo được dạng lắm đâu nha. Nhưng mà tiếng pop rất là đã tai luôn ý. Mình làm giống như dạng bay bình thường, nó không có picky lắm. Nó hơi nghiêng về phía chickly một chút, chỉ là một chút thôi nha. Mình mãi mê mình chơi mà có khi mình quên luôn cả cục đất sét ở bên luôn ý. Tại vì chơi rất là thích luôn. Thì giờ mình sẽ trộn cái bánh donut vào nha. Thì nó sẽ ra một cái chất clay slam. Thì nói cho những bạn nào chưa biết thì clay slam còn có thể gọi là clay slam. Thì nó nằm giữa chất butter. Nó nằm tầm đó ấy mọi người. Tại vì nó có thể phép được, tạo xoắn hoa được, tạo xoắn hoa đẹp. Nhưng mà kiểu như là nó không có stretchable giống như butter cho lắm. Và càng chơi thì nó sẽ càng phồng phì luôn đấy. Một thời mình đã ghiền cái chất clay slam này rất là kinh khủng luôn. Và nó tạo ra một cái texture vô cùng đã luôn, đã lắm luôn đấy. Nhưng mà do cái đất sét này là mình dùng từ super clay nên là nó bị vón cục. Mình chơi và nó phồng dã man con nhân, nó phồng kinh khủng luôn ý. Khi mình nhét vào hộp nó còn không vừa luôn. Và chất rất là mềm mịn, tạo tiếng pop cũng
đã lắm luôn này nha. Mình cứ chơi cái slime này rất là lâu luôn, chơi cả chục phút luôn. Ban đầu mình còn không định dừng lại luôn á, tại vì là mình chơi thích quá, mình không nỡ dừng luôn. Mà lúc cái máy nó hết dung lượng, thế là nó tắt, thế lúc đó mình mới dừng luôn. Bây giờ mình im lặng cho mọi người nghe tiếng slime, tại vì mình có quá là nhiều luôn rồi đấy. Kết thúc video ấy, mọi người hãy qua trang Instagram của mình để follow ủng hộ mình nha. Bây giờ khá là ít người follow, tại vì mình cũng lập mới đây thôi ấy, mình cũng khá là ít lên. Mọi người nhớ ủng hộ mình nha, và xem video đừng quên cho mình một like và một subscribe để ủng hộ cho channel của mình. Bye bye, 사랑해요, see you later, bye bye.